Thế nên tách Đức Phật, tách đây là lúc Đức Phật còn tại thế. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Tassa Bhagavato Arahato. Nam mô Tassa Bhagavato. Chào cả nhà, thì hiện tại tôi đang có mặt tại chùa Hoàng An Cổ Tự của Đồng Nai. Lý do ngày hôm nay tôi đến với chùa mình đó là giới thiệu. Chùa Hoàng An Cổ Tự có quy mô kiến trúc hình chữ nhị, khiêm tốn như nếp mình dưới những tán cây cổ thụ và đã trải qua nhiều lần trùng tu, mở rộng. Ngôi chùa cổ với niên đại gần 300 năm lịch sử với nhiều sự tích hay, trong đó ấn tượng nhất là chùa có rất nhiều xá lợi Phật được thỉnh trực tiếp từ đất Phật. Đặc biệt sư bà Thích Nữ Huệ Tâm là trụ trì chùa còn sở hữu 2 sợi tóc của Đức Thế Tôn. Với sự mầu nhiệm của Phật Pháp, qua tiếng niệm Phật thì sợi tóc chuyển động và một số xá lợi còn có khả năng trị bệnh nữa. Vậy cùng Quang tìm hiểu thực hư ra sao. Thì anh đến đây thì cũng là một cái duyên, cho nên là anh rất là bất ngờ khi gặp em ở đây. Mà em làm một cái nhiệm vụ mà khi anh bước vào anh thấy rất là bất ngờ, đó chính là em lau những cái xá lợi tại khu vực mình. Thì em có thể cho anh biết là cái cơ duyên nào để giúp em chuyển về đây để em làm cái nhiệm vụ đó không? Ngày xưa là cách đây khoảng 9 năm trước là em có một cái nhân duyên là ngày xưa thì đâu có internet như bây giờ. Đúng rồi, lúc đó là xài máy tính để bàn á. Rồi. Là mới lên trên mạng coi thì vô tình là mới coi được cái clip xá lợi tóc Đức Phật chuyển động ở bên Myanmar. Đúng rồi. Xong em mới thắc mắc là cái đó là cái gì mà tại sao nó chuyển động được, mà xá lợi là cái gì. Thì em mới tìm hiểu Google. Thì mới vô tình là tìm được cái bài viết của một cái người nào cách đây cũng cả chục năm rồi. Làm lúc đó chỉ chụp được có 2 tủ xá lợi trong chánh điện thôi. Thì nó tại sao đẹp dữ vậy, rất là nhiều. Thì xong rồi em mới có một người đó thì cũng có duyên gặp được cái người đó, thì người đó mới dẫn qua đây. Rồi thì bước vô thì đi ở dưới đằng xa chánh điện lên thì thấy được có một tủ thôi. Khi bước lên chánh điện thì em rất là bất ngờ là tại sao ở đây rất là nhiều. Nhiều hơn những ngôi chùa khác rất là nhiều, mà rất là đẹp. Như là chân thỉnh ở trong đó ra rất là đẹp, để sắp xếp rất là đẹp, bên trong đó có đèn đồ. Tại vì khi em bước tại đây anh bất ngờ là nó rất là nhiều so với những ngôi chùa anh đi, thì anh cho là Hoàng An Cổ Tự là một trong những ngôi chùa có nhiều xá lợi nhất Việt Nam luôn. Lý do là anh nhìn cái sự long lanh và cái huyền bí và bí ẩn ở trong những cái ngôi xá lợi đó, làm cho anh cảm giác là anh là con người là đang đi tìm cái việc đó. Nhưng mà anh cũng không hiểu là em là cái người chứng thực là chúng ta có rất là nhiều loại xá lợi. Thứ nhất là xá lợi Phật á, là từ Đức, đương nhiên là ở đất Phật rồi, thì đó là những xá lợi gốc. Sau đó là có những cái vị gọi là sư đắc đạo thì cũng có xá lợi. Và tiếp theo nữa là cái xá lợi thứ ba là anh thấy thường xuyên ở Việt Nam luôn, tức là tự sinh. Thì em có thể nói cho khán giả biết được là xá lợi tự sinh là như thế nào hay không? Tại nhiều người hỏi là xá lợi sao tự sinh được, thì em là cái người lau chùi hàng ngày. Và từ 2012 tới năm nay là 9 năm, thì đương nhiên là em là cái người chứng thực được là xá lợi tự sinh như thế nào. Thì em muốn nhấn sâu vào cái điểm đó. Dạ đúng rồi, là khi lúc mới đầu thì trong có nhiều người họ nói là tại sao lại nhiều đến như vậy, thì do là trong nhiều cái người ta cái bậc thầy trước để lại là xá lợi rất là huyền bí. Là có thể sinh ra từ 1 thành 2, đúng rồi, từ 2 thành rất nhiều, và có thể là biến từ nhỏ thành lớn, đúng rồi, từ trong thành đục, rồi đó, rồi có thể là di chuyển, rồi là có nhiều là có thể là nếu mà người nào có tâm tu thì cái xá lợi Đức Phật sẽ phát sanh ra, là sanh ra càng ngày càng nhiều. Còn những người nào không có đức tu, không biết tu thì xá lợi sẽ tự động biến mất đi. Rồi anh hiểu rồi. Nhưng mà ngôi chùa Hoàng Ân này á, là ni sư ở đây là có đức tu rất là cao, có cái hạnh rất là cao, rất là lớn. Nên là xá lợi ở đây sinh ra rất là nhiều. Trong 9 năm nay thì xá lợi càng ngày càng sanh ra.
Thì ngày xưa thì em lao ở đây thì em không có nghĩ là tại vì mình chưa có thấy thì mình chưa có tin. Tại vì mình thấy thì mình mới tin. Là em lao cái tháp ở ngay trên giữa chánh điện á, là có một cái xá lợi Hoàng Kim Đức Phật. Là cái ngôi đó màu vàng, là ngày xưa chỉ có một ngôi trong cái tháp đó thôi. Nhưng mà khi mà tầm nửa tháng tới 1 tháng sau em lao lại cũng cái tháp đó thì lại có một cái ngôi nhỏ nằm ở dưới cái viên đó. Xong rồi khoảng 1-2 tháng nữa lại lao nữa thì lại có thêm một viên nữa. Hiện tại bây giờ trong đó là khoảng 1 viên lớn với 4-5 viên nhỏ. Thì em có mới báo cho ni sư biết là trong cái bao tháp đó có phát sanh ra. Tức là mình nói cho khán giả hiểu luôn á, tức là từ một xá lợi gốc thỉnh từ đất Phật về đây, và bằng nhiều lý do, mình không có nói được là nhiều lý do tại sao về đây. Đó là một cái cơ duyên thôi. Sau khi ở đây được nhiều cái Phật tử đến chiêm ngưỡng, cũng như là cái quá trình hình thành, rồi cũng như là cái đức độ của những vị sư tại khu vực mình, thì ngôi chùa mình sẽ tự trong cái ngôi xá lợi đó sinh ra những xá lợi nhỏ hơn. Rồi thì đó là những cái huyền bí mà thật sự khoa học, anh thấy đọc rất là nhiều cái câu chuyện và khoa học cũng chưa chứng minh được tại sao có một cái vật liệu như vậy, cứng như vậy, thậm chí đốt cũng không cháy luôn. Và nó được hình thành từ những cái oai linh và những cái đức độ của những cái vị trước đó. Thì mong là anh em mình sẽ cùng hôm nay mình cho khán giả biết được là xá lợi tóc của Đức Thế Tôn là như thế nào, cũng như cái sự di chuyển của cái oai linh của Đức Phật là như thế nào. Cái này là cái sợi tóc khi chưa trà tỳ, là tức là quả tán. Là cái sợi tóc này còn nguyên từ ngày xưa tới bây giờ là khi chưa quả tán. Tức là anh nhớ rồi, tức là trước khi mà Đức Phật đi hành đạo thì tức là có cắt một cái túm tóc, thì cái đó là cái mái tóc đó đúng không? Cái túm tóc sau của Phật khi đó. Cắt một cái nấm tóc để là tu á, thì sau này là có 2 vị thương buôn của Miến Điện là Sabuka và Halika là đi qua bên đó để như là nhập hàng hóa về bán cho nước của họ. Thì họ mới đi ngang cái gốc cây thấy một người đàn ông ngồi dưới gốc cây, mà tại sao cái thân thể người đó lại phát ra ánh sáng. Thì hai người này mới tò mò tới cái người đó, là muốn là như là thấy ngồi giữa rừng già vậy. Thì mới là lúc đó Đức Phật chưa có các vị thánh đệ tử ngày sau này, là lúc đó mới có đắc đạo thôi. Thì cái vị này mới cúng là thức ăn và nước uống cho cái Đức Phật. Ngày xưa thì người ta chưa gọi là Đức Phật, như là một cái vị thánh, như là một cái vị thần linh của ở bên Ấn Độ rồi phát ra ánh sáng. Thì mới 2 vị này mới xin đó là xin một ít cái kỷ vật gì đó để đem về nước để thờ, là tóc và móng tay. Thì cái sợi tóc đó hiện tại bây giờ đang tôn thờ tại Miến Điện. Thì bên đó cũng tóc càng ngày càng dài ra và xanh ra thêm, là như cái nhánh cây là mọc ra thêm như vậy. Và rụng ra thì bắt đầu là rớt ra như vậy, thì các nơi bắt đầu mới xin coi đó cung thỉnh trở về Việt Nam để phụng thờ. Tức là trong ngôi Hoàng Ông Cố Tự chúng ta hiện giờ là anh thấy có 2 sợi. Thì 2 sợi là thỉnh từ cái mái tóc gốc mà nó sinh ra những cái nhánh đó đem về đây. Đó là một câu chuyện mà hôm nay tôi muốn gửi đến mọi người, cũng như là quý khán giả gần xa, về sợi tóc của Đức Thế Tôn, của Đức Phật Thích Ca Mâu Ni tại nước Việt Nam mình. Và đó là chứng thực những cái điều huyền bí, những cái điều linh thiêng của nước Việt Nam, của Đức Thế Tôn, và cái tâm linh là có thật trong cái cuộc sống chúng ta. Nam mô Di Đà Phật. Rồi đứng dậy. A Di Đà Phật. Khi chiêm bái tất Đức Phật, xưng Đức Phật, chúng ta chắp tay trang nghiêm thành kính đứng sát bàn. Rồi những có thể là quay hay là chụp cũng được, còn không quay không chụp thì chắp tay trang nghiêm thành kính dùm nha, để đứng sát sát lên đây mới thấy nè. Thưa quý Phật tử, nói về tất Đức Phật thì tất Đức Phật không phải là lúc Đức Phật nhập Niết Bàn, mà Ngài còn sanh tiền á. Thái tử Tất Đạt Đa, ngày nọ Ngài cởi cái con ngựa kiền trắc
vượt dòng sông Anoma. Thì đi tu thì Sa Nặc không có biết. Khi Sa Nặc biết ra thì Thái tử đã lên mình ngựa, đã bay đi rồi. Dạ. Sa Nặc chỉ nắm cái đuôi ngựa vượt dòng sông qua đến cánh rừng thì Sa Nặc mới tâu Thái tử xin ngài hãy trở về ngai vàng điện Vật Ngọc, trở về với Tịnh Phạn Dương, về với Vua Đà La công nương cũng như La Hầu Đa, vợ đẹp con thơ. Đức Phật nói ta đã ra đi tầm đường cứu độ chúng sanh, ta không có trở về. Sa Nặc nói vậy thì vua cha rất là thương nhớ Thái tử, xin ngài hãy trở về, nếu ta quyết ra đi ta không có trở về. Nói vậy thì vua cha rất là thương nhớ Thái tử, mới nói để ta gửi lại mái tóc của ta cho vua cha. Thái tử mới dương cái mái tóc như thế này, Dạ. và cầm cái con dao chặt phăng cái mái tóc. Ngài đi tu rất là dũng mãnh, Dạ. rất là dũng mãnh. Khi ngài đã đi tu rồi, ngài không có trở về cõi đời thế gian nữa. Còn bây giờ mình xuống tóc á, mình lấy kéo mình cắt, rồi lấy dao mình cạo nhẹ nhàng, mình sợ chảy máu đầu. Thành ra cái sự tu của mình nó yếu đuối lắm, không được như Đức Phật. Dạ. Và khi Đức Phật thành đạo, Dạ. thì có hai lấy buôn đến xin ngài cho con cái gia tài của ngài, thì Đức Phật mới cắt 8 sợi tóc trao cho hai lấy buôn. Dạ. Thế nên tóc Đức Phật, tóc đây là lúc Đức Phật còn tại thế. Dạ. Còn khi mà ngài nhập niết bàn á, thì cái tóc Đức Phật á, khi mà làm lễ trà tỳ nó viên thành những cái viên nhỏ nhỏ đen đen. Nói để mình có thể mình giải thích cho mọi người hiểu. Khi mà trà tỳ rồi thì viên thành viên tròn tròn. Dạ rồi. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Đương Lai Hạ Sanh Di Lặc Tôn Phật. Nam mô A Di Đà Phật. Nam mô Quán Thế Âm Bồ Tát. Kính lại Đức Từ Phụ Thế Tôn. Đức Phật nhập niết bàn trên 2644 năm. Tóc Đức Phật, ngọc xá lợi Đức Phật vẫn còn lưu hạ trên cõi nhân gian. Hôm nay đệ tử chúng con cung đối trước Phật tiền Hoàng Ân Cổ Tự, xin được thỉnh tóc Đức Phật, xương Đức Phật, ngọc Đức Phật cho chúng con chiêm bái, để chúng con thấy sự màu nhiệm vi diệu của Đức Phật, tinh tấn trên bước đường tu học, làm phước cúng chùa, gieo duyên cùng ngôi Tam Bảo, cầu cho thiền môn và gia đình hưng thịnh, đạo chúng an hòa, người hiền lành nhân hậu nghiêm trì giới đức, cung tụ về chùa Hoàng Ân thiết thạch một niềm, phát huy đạo pháp từ thiện giúp đời, lợi lạc nhân sanh. Và xin có những mạnh thường quân thiện nam tín nữ, Phật tử gần xa trợ duyên cho ni chúng con tu bổ chùa Hoàng Ân, cũng như xây tường chùa Hoàng Ân được thành tựu viên mãn, cầu cho tai qua nạn khỏi, tật bệnh tiêu trừ, bá gia bá tánh được bình yên mạnh giỏi, dịch cúm Covid đừng đến với Đồng Nai, với Việt Nam và trên thế giới, cho nhân dân có cuộc sống bình yên, thiện môn, gia đình hưng thịnh, sở cầu sở ý đều thành tựu. A Di Đà Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.
Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Tassa Bhagavato Arahato Samma Sambuddhassa. Nam mô Tassa Bhagavato Samma Sambuddhassa. Nam mô Tassa Bhagavato Arahato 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 Samma Sambuddhassa. Nam mô Tassa Bhagavato Samma Sambuddhassa. Nam mô Tassa Bhagavato Arahato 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 Samma Sambuddhassa. Nam mô Tassa Bhagavato. Phật tử thấy đây là một cái sự kiện rất là đặc biệt. Niệm Nam mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật, chứ không có chú thuật gì trong này, không có ngải nghệ, mà một cái sự thật rất là hiện nhiên. Và thỉnh tóc Đức Phật, thỉnh tóc Đức Phật vô cái tháp. Một lát tóc Đức Phật chuyển. Và mấy em nhìn dưới cái thố nước á, thấy tóc Đức Phật, một cái sợi tóc thẳng như thế này, nhưng mà em thấy á, ở bên trong á, thì đen đen, ở ngoài là cái màu trắng, là hào quang của tóc Phật á.
thấy không? Dạ thấy ạ. Bên trong á thì đen, ngoài trắng, mà trong khi á mình thấy cái sợi tóc này á, là thẳng chứ không có cái gì mà đó mà rất là lạ. Từ cái bóng gội xuống đúng không sư bà? Cái bóng gội xuống dưới đúng không? Đó, nhìn ở dưới cái thố nước á. Dạ con thấy rồi. Dạ. Cái bóng chết. Thấy ở trên cái ngọn tóc nó đen, mà ở ngoài có một cái dòng hào quang. Dạ đúng rồi. Dạ rồi ạ. Dạ. Dạ. Nam mô Di Phật. Tóc Đức Phật nằm ngay cái đường đỏ. Mạnh ghê không? Búng. Dạ. Tóc càng lúc càng dài ra. Tức là lúc trước á, mình thỉnh về là nó không dài như vậy hả sư bà? Chuyện không có dài bằng. Dạ. Có một cái đường chẻ màu đỏ để cho lát thấy tóc Đức Phật chuyển qua đó. Dạ rồi ạ. Bấm cái quạt máy bên đó đi. Nè, tóc chuyển nè. Dạ thấy à, dạ đúng rồi. Tóc đang chuyển kìa, thấy không? Dạ thấy, đúng rồi. Tóc đang chuyển qua chuyển lại, thấy không? Dạ thấy. Đó. Thường là phải thỉnh lên mới chuyển, mà giờ đang chuyển qua chuyển lại, thấy không? Rước lên nè, thấy không? Phải có Phật tử đông á sư bà. Tâm thành. Dạ, tâm thành. Nhỏ. Cảm ơn sư bà. Đó, thấy chuyển luôn không? Thấy không? Nam mô Di Phật ạ. Nam mô Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Nam mô Sư Thích Ca Mâu Ni Phật. Thấy lạ không? Dạ đúng rồi ạ. Đấy, chuyển qua chuyển lại, thấy không? Thỉnh lên mới chuyển mà lạ ghê không? Thấy không? Dạ thấy ạ. Mấy cô bé là thấy không? Dạ thấy chưa? Nè, nổi gai ốc nè cô. Nổi gai ốc. Nè, thấy tóc chuyển không con, qua bên đây con. Nổi gai ốc nè. Thấy không? Lạ không Phật tử với cái dạ lạ. Nhỏ? Lạ không? Dạ, cảm ơn sư bà. Đáng lẽ là phải thỉnh lên trên, từ từ mới chuyển á Nghĩa. Lạ quá không? Không có niệm Phật mà cũng không gì mà tự tóc chuyển. Tóc Đức Phật đang nhìn đàn con của Đức Phật nè. Con bé này thấy không? Bé này bước lên coi nè. Chị hồi nãy nằm ngoài này. Dạ, nằm ở giữa lúc trước. Rồi giờ đang chuyển nè nhỏ. Dạ, tức là ngay cái đường đỏ sư bà, sau đó khi mà để ngay đường đỏ sau đó đã không di có chuyển. rảnh mà kẻ cái đường đỏ vậy đó. Vì cái đường gì người ta đâu có rảnh đâu mà. Dạ, có ý con nói cái đường đỏ trong đó có sẵn rồi. Có thấy không phải mình đường đỏ là mình lấy cái bút mình kẻ đặng cho làm dấu. Dạ. Ôi. Thấy lạ không mấy cô nhỏ? Dạ có lạ. Quá lạ. Bây giờ đang chuyển ngước lên nè. Đang nhúc nhích ngước lên nè. Lạ ghê không? Đang búng lên hả chị ha? Dạ. Hả? Đó. Đang ngước lên nè. Đáng lẽ là thỉnh vô trong tháp thì mấy em đứng mấy em nhìn không rõ. Tại vì qua một cái tháp này. Quá. Đó đang chuyển nè. Sư bà vì ngày xưa tới giờ là thường để trên tháp thì cái tóc của Đức Phật mới bắt đầu di chuyển như vậy.
lần này là lần đầu tiên mà chưa gì thỉnh lên đã di Nè. chuyển không sư bà? Thế Dạ nè. dạ. Điều đặc biệt xảy ra. Thằng bé này nó thành tâm quá, hẹn nó hết tháng Giêng ta. Lạ ghê. Em giải thích được sao cái sự kiện này rất là không mà mắc ai hết. Đây là một cái sự thật hiển nhiên. Đó, bây giờ tóc Đức Phật đừng đụng bàn à, ngước lên nè, đang ngước lên, đang rung rinh. Bữa nãy là không có để quạt. Em thấy lạ không? Dạ dạ. Quá vi diệu. Thấy vui không mấy cô? Vui. Ai cũng vui hết. Cô cười mấy cô cười Mà cái. cứ nổi gai ốc nè. Nè, nổi gai ốc tại mừng. Ở đó giờ mấy cô có đi đâu có thấy được cái mái tóc của Đức Phật chưa ha mấy cô ha? Dạ. Xin thưa với Phật tử nha. Dạ. Hôm nay có gia đình đó, gia đình của cô em. Dạ. Cô em cổ đi tu 74 tuổi mới đi tu. Dạ. Đó mà hôm nay có kể chuyện là qua U Đàm rồi xá lợi mở Đức Phật á. Dạ. Cái trán của thằng nhỏ con nó bị mụn xầy đó, cô Huệ Đăng đứng đây nè. Dạ. Cái cổ quẹt miếng xá lợi mở cho thằng nhỏ, xong cái qua đi nhập hạ về cũng được. Đó, qua đây kể. Dạ. Cổ mới đứng đây nè. Dạ. Là cái nhỏ con gái á, nó ở nhà nó biết 7-8 tuổi, cái nó quẹt cho cha nó một miếng nữa. Thì hai ba bữa sau là cái trán hết. Đó, nó kể mà không có người đó. Còn hôm nay là có những gia đình có thân nhân ở bên Mỹ thấy một sự thật hiển nhiên. Thầy không mà mắc ai hết, không có ảo thuật, không ảo thuật. Quá lạ lùng phải không mấy con bé? Mà thường á, tóc Đức Phật á, khi mà đẩy cái tháp lại thỉnh lên trên thì mấy em đứng ở ngoài, mấy em nhìn vô thì qua cái lớp tháp không rõ lắm. Không, mà mấy cô này cũng có lòng thành. Nó không đi qua giếng chùa rồi. Dạ. Thì có nói là bữa nay có cái em gì đó. Dạ, Quang. Dạ. Nãy nói Quang cũng nhớ đứa nào. Cái em gì đó nó đến cái ngày 17 mà lúc 10 giờ là cái thằng nhỏ này. Đó mà thấy lạ. Mấy em thấy lạ không? Mà để cái tháp mà ở trong này, trong mà em nhìn á, em nhìn không rõ lắm. Qua cái tháp không rõ lắm. Mà thấy này rất là lạ. Đó, cũng như cái tháp này nè. Cái tháp này thỉnh tóc Đức Phật. Em cũng thấy là bây giờ chính giữa, hồi nãy thỉnh thẳng, bây giờ chính giữa tóc đang đưa qua chính giữa, nhưng mà em khó nhìn hơn. Hồi nãy thẳng mà bây giờ chính giữa cong lên. Mà khi nào mà thỉnh lên á, thỉnh lên tháp chừng 5 phút sau tóc mới quay. Chứ không có quay mà quay thường như vậy. Mình Cái nhỏ này nè. Cảm ơn sư bà nhiều. Có nhân duyên á, về đây đầy đủ á. Mà cứ nổi gai ốc cầm tới cái sự vi diệu. Rồi đây là tóc Đức Phật, còn đây là cho Đức Phật. Đẹp quá, ngũ sắc. Nhỏ lấp lánh. Mình thấy cho Đức Phật nè, dính lên cái nhiếp nè. Dạ. Mà cái nhiếp khô chứ không có ướt nha. Ôi. Đúng rồi sư bà. Ôi. Con zoom từ chi tiết luôn sư bà. Ôi. Dạ. Rồi Nam Mô Bổn Sư Thích Ca Mâu Ni Phật.
Cảm ơn sư bà. Rồi. Cái tháp thứ hai tóc chẻ, chính giữa chẻ ra. Nãy con thấy con có thấy chẻ trên giữa Chẻ ra. Chẻ ra. Như vậy là sau này thì mái tóc đó nó có ra thêm một cái nhánh nữa không sư bà? Có thể không sư bà? À có chứ. Dạ. Nè. Dạ rồi. Cái tóc Đức Phật á, cái tháp thứ hai này, hồi nãy là thỉnh thẳng. Đó bây giờ chẻ ra, chẳng những chẻ ra mà quay qua một bên luôn. Dạ dạ đúng rồi. Anh cũng đang thắc mắc, nếu mà nhiều người đến đây người ta nói là sao ngôi chùa mình quá nhiều xá lợi, có khi nào là xá lợi giả hay không, thì mình giải thích đối với những cái Phật tử phương xa như thế nào? Dạ thì em muốn chia sẻ là thì mình ở đây thì mình đa số là mình thờ thì mình phải có đức tin. Tại sao ở bên Trung Quốc á, là ngày xưa tương truyền là có một cái câu chuyện là thờ cái răng con chó mà hành xá lợi, anh nghe chưa? Rồi, nói nghe, anh có nghe sơ thôi. Dạ là cái gì, cái bà cụ bà nghe là xá lợi rất là quý, mà tin vào Phật pháp nên muốn phụng thờ, thì mới là nhờ một cái vị tăng ở bên Trung Quốc là đi qua có nghe có dịp là cái vị này về đất Phật, là mới xin là cái vị này là đi qua bển nó thỉnh cho tôi một viên đi để tôi về tôi phụng thờ. Mà cái vị này đi qua bển trở về lại quên. Thì đi ngang dọc đường thấy những con sói đồ chết á, thì cái vị nó bẻ cái răng, là đem về mới nói là với bà cụ này á, là cái này là cái xá lợi răng Đức Phật đất thờ đi. Thì bà này phát tính tâm là phụng thờ lễ lại kinh tụng kinh sám hối hàng ngày. Thì sau một thời gian thì cái răng con chó đó thì lại là phát hào quang, là mới có là cái đức tin là như vậy. Theo cái suy nghĩ giống như cái cảm nhận của anh sau câu nói của em á, thì anh nghĩ là đối với chúng ta thì cái tin hay không á, là ở trong cái con người của mình có đủ cái niềm tin, đủ cái đức độ mình tin vào việc đó thì tất cả đều là mầu nhiệm hết. Có thể là bất cứ một lá cây, nếu chúng ta có niềm tin, chúng ta tin vào cái sự linh thiêng và mầu nhiệm của Phật pháp thì nó cũng trở thành một cái xá lợi nào đó trong cái tâm của chúng ta. Thì mình nói đi cho người ta hiểu, thì đến đây thì Quang cũng được trải nghiệm rất là nhiều cái văn hóa, những cái điều huyền bí của nước Việt Nam. Thì đây là cái video đầu tiên Quang làm về xá lợi Phật, cũng chọn một cái ngôi cổ tự là Hoàng An Cổ Tự. Ngôi chùa mình á là cái nghe được nói á, là nó tới gần trên 300 năm, gần 300 năm. Thì cho nên là cái sự linh thiêng cũng như là cái sự cổ kính của nó rất là nhiều. Thậm chí đến đây là một ngôi chùa có nhiều xá lợi, cho Quang rất là nhiều cảm xúc để gửi đến mọi người những cái điều huyền bí trong Phật pháp, những cái mầu nhiệm của Đức Thế Tôn để có những cái xá lợi đó. Thì mong là anh sẽ có những cái thước phim chân thật nhất để gửi đến mọi người, cũng như những cái chia sẻ của em đó là những cái điều chân thật nhất mà em là một Phật tử ở đây đã chứng kiến những cái điều đó, để cho mọi người hiểu hơn về xá lợi Phật là như thế nào. Cảm ơn rất là nhiều. Cái cô Huệ Mừng này là cổ có người em ở Mỹ Tho lên đây, thì Huệ Mừng là quy y ở chùa, thành ra mới cho em, cho chị của cổ là cô Liên Vân. Cô Liên Vân 8 viên Bắc Cù La. Đó rồi cho một cái thằng bé mà nó bại não, nó uống, nó đi không được, nói không được, mà nó 15-16 tuổi. Khi nó uống rồi cái nó mà cho cô đó 8 viên, cái cổ về cổ ấy một viên, ấy ra nước cho nó uống rồi lau trên mặt.